Tiêu Nghĩa Trì Mộ. Giữa thanh thiên bạch nhật, ai còn dám ở Lạc Thành tế điện Tiêu gia? Mày là ai? Tôi tế điện người nhà, có liên quan gì đến anh? Thì ra là Tiêu gia Dương Nghiệt. Ở đây đều là người nhà của mày. Không được. Bây giờ Lam Lam còn thế nào chưa rõ, không thể hành động thiếu suy nghĩ. Chỉ dựa vào mày, một nhân vật nhỏ không có tiếng tăm gì, cũng muốn động thủ. Lên đi. Động thủ. Đây đều là chứng cứ. Tiểu tử, tao nói cho mày biết, bây giờ Tần gia mới là trời ở Lạc Thành này. Nếu còn dám giả mạo người nhà họ Tiêu đến điều tra chuyện này, tao bảo đảm mày sẽ không toàn mạng. Đến đây, đánh tao đi. Lên đi. Nói hết chuyện Tiêu gia gặp nạn ra đi, nếu không tao sẽ cho mày biết tay. Thằng khốn nạn, mày dám đánh tao, mày tới số rồi. Tao không tha cho mày. Chiến, Tiêu tiên sinh, bên Diệp tiểu thư có tin tức rồi. Coi như các người may mắn. Tần thiếu, bọn họ hình như đang dò hỏi tin tức về Diệp Vân Lam. Chuyện này chắc chắn có liên quan đến cô ta. Về nhà xử lý cô ta. Dùng Diệp Vân Lam đổi lấy sự hợp tác của Tần gia. Vương Hạo, chủ tịch tập đoàn Vương thị. Vụ làm ăn này không lỗ. Diệp Vân Lam. Sao chổi? Tần thiếu bớt giận, vì người đàn bà quá này mà tức giận không đáng. Vẫn là phải có được sự tin tưởng của Diệp Vân Lam. Cầm miệng. Vân Lam, lại đây, cô ngồi đi. Ông đi rót trà đi. Vâng. Vân Lam, Tiêu gia có phải còn có người sống sót không? Tiêu gia bị anh hại còn chưa đủ thảm sao? Anh còn muốn làm gì? Mày nói bậy. Mày còn dám vũ nhục Tần thiếu, tao cho mày một bạt tay. Cho cháu một bạt tay. Vương Hạo, cậu là cậu của cháu đó. Tiêu Minh sau khi xuất trinh, ngày nào cậu cũng ép cháu tái giá. Cậu trước đây không hề để ý đến chồng trước của cô. Nếu không phải hôm nay có một người dám cúng bái người đã khuất của Tiêu gia, chuyện này tôi sợ là sẽ mãi mãi không biết gì. Ông xã ăn cơm thôi. Em đã làm cho anh món thịt kho tàu mà anh thích ăn nhất đó. Lần khủng hoảng tài chính này của Tiêu gia, anh đừng sợ, có em ở đây rồi. Đây là tiền em tiết kiệm được ngày thường, còn có tiền hồi môn của em nữa. Anh cầm lấy đi. Anh đừng nghĩ nhiều. Em biết anh không yên tâm về Bắc Cương. Anh đi đi. Chuyện trong nhà cứ để em lo. Chỉ cần mỗi tháng anh gửi cho em một phong thư báo bình an là được rồi. Tiêu Minh, anh có thật sự còn sống? Tại sao 3 năm rồi đến một phong thư cũng không gửi về nhà? 7 ngày sau mày sẽ đính hôn với Tần thiếu, tránh đêm dài lắm mộng. 3 ngày sau sẽ cử hành hôn lễ. Không. Cầm miệng đi. Nhốt cô ta lại cho tôi, đừng gây thêm rắc rối. Xem ra Tiêu Minh không thể giữ lại được nữa rồi. Alo, giúp tôi giải quyết một người. Tiêu tiên sinh, đầu mối trước kia tuy rằng bị đứt, nhưng chúng tôi có phát hiện tình báo mới. Chuyện này
có liên quan đến Tần gia. Tần gia. Nói, ai phái mày đến? Là người mà mày không đắc tội nổi. Mày không nói, tao sẽ từng chút nghiền nát toàn thân mày. Tôi nói, là người của Tần gia. Alo, Sương Tổng, 2 ngày sau tôi muốn mời ngài đến dự tiệc đính hôn của tôi. Được. Tuyệt vời. Lần hợp tác này chắc chắn thành công. Chúc mừng Tần thiếu. Chúc mừng. Tiêu Minh, thằng phế vật như mày còn sống cơ hả? Nói, mày giấu Diệp Vân Lam ở đâu? Tiêu Minh, mày láo xược. Ở đây có phần cho mày lên tiếng sao? Vô lễ. Tao là cậu của mày đấy. Thằng nhãi, mày chẳng qua chỉ biết đánh đấm thôi sao? Đánh nhau thì có ích gì? Ra ngoài lăn lộn, phải có thế lực. Cả Lạc Thành này đều do tao quyết định. Mày thì là cái thá gì? Diệp Vân Lam không ở đây, mày mau cút đi cho khuất mắt. Ra ngoài lăn lộn được vài năm, vẫn cái bộ dạng nghèo hèn này. Tao mà là mày, đã sớm tìm chỗ chôn mình rồi. Đây là cái mà chúng mày nói là không có ở đây hả? Thằng kia, đây là nhà của tao. Mày tưởng tao không dám động vào mày chắc? Nếu mày dám làm càn, tao sẽ đánh gãy chân mày. Vậy thì thử xem. Kệ nó đi. Tao muốn xem Diệp Vân Lam có chọn một thằng phế vật như nó không. Vân Lam. Tiêu Minh. Vân Lam, anh còn tới đây làm gì? Anh đến cả một bức thư cũng không gửi về lấy một lần. Trong mắt anh còn có em không? Còn có cái nhà này không? Em. Anh đi đi. Chuyện của Tiêu gia và mẹ, anh cho em một lời giải thích. Giải thích? Anh lấy cái gì để giải thích cho em? Bảo vật của Tiêu gia bị cướp đi rồi, mẹ cũng không thấy đâu nữa. 3 năm rồi, anh còn không bằng trước kia. Tiền, quyền, tài, anh có cái gì? Bảo vật Tiêu gia ở. Bảo vật? Em không muốn nghe. Anh đi đi. Tiêu Minh, tại sao anh cứ phải đợi đến khi mọi chuyện đã xảy ra anh mới chịu về chứ? Em không thể tha thứ cho anh, càng không thể tha thứ cho bản thân, vì đã làm lạc mất mẹ. Cái bảo vật của Tiêu gia đó chính là cục than nóng bỏng tay đấy. Sao mày biết Tiêu gia tao có bảo vật? Tần Thương, chuyện Tiêu gia bị diệt tộc có phải do Tần gia các người làm không? Phải thì sao? Không phải thì sao? Mày chỉ là một thằng ăn mày hôi hám, có tư cách gì mà hỏi tao? Thằng phế vật như mày không thể để Vân Lam sống lại những ngày tháng tốt đẹp sao? Cứ phải chen ngang vào làm gì? Ngày tao và cô ấy đại hôn, các nhân vật nổi tiếng trong giới đều sẽ đến. Tao nghĩ mày nên đến xem. Đến lúc đó tao sẽ chừa cho mày một vị trí chó giữ cửa. Mày chờ đấy cho tao. Đã như vậy, hắn không muốn nói ra tung tích bảo vật, vậy thì tao giúp hắn một tay. Hắn ta vẫn là bướng bỉnh như mẹ hắn. 2 năm trước, Tần Thương, tại sao cậu lại hãm hại Tiêu gia tôi? Nói ra tung tích bảo vật, tôi tha cho bà.
Tôi sẽ không đâu. Sương tổng, đợi một chút, Tần thiếu gia sẽ đến để chào hỏi ngài ngay. Tiếp theo xin mời cô dâu chú rể trao đổi tín vật tình yêu. Không sao, tôi trước. Vòng tay của mẹ tôi sao lại ở chỗ anh? Tình cờ có được thôi. Đeo vào đi. Đây chẳng phải là truyền thống nhà cô sao? Đeo vào đi, em chính là người phụ nữ của anh rồi. Nhanh lên, dừng tay. Đồ lang thang, còn dám đến thật cơ đấy. Ngày đại hỷ, đồ lang thang đến phá đám. Mau cút cho tao. Vân Lam, theo anh về nhà. Tất cả mọi chuyện anh sẽ nói rõ với em. Tiêu Minh, anh đi đi, tôi sẽ không đi với anh đâu. Bớt giận. Tiêu Minh, tuy mày không đưa tiền mừng, nhưng tao vẫn tặng mày một món quà đáp lễ. Hy vọng sau khi mày xem xong có thể nói cho tao biết bảo vật của Tiêu gia ở đâu. Xem như tiền mừng vậy. Tần Thương, chuyện tiêu diệt Tiêu gia là do mày làm. Hôm nay tao muốn cả nhà họ Tần chôn cùng. Tiêu Sương. Dạ. Bắt chúng cho tôi. Dám gọi thẳng tên Sương tổng. Mày sống chán rồi hả? Đúng vậy. Cái loại thép diêu như mày dám sỉ nhục chiến thần Thiên Su như vậy, chán sống hả? Thiên Su chiến thần. Hóa ra Tiêu Minh mất tích 3 năm. Là đi. Cái gì? Chiến thần? Không thể nào. Cái tên ngay cả nhà bị diệt cũng không biết, có thể là chiến thần sao? Sương tổng, có phải ngài nhầm lẫn gì không? Sương tổng, ngài chắc chắn không nhầm chứ? Cái bộ dạng nghèo kiết xác này của hắn có nửa xu quan hệ gì với chiến thần? Cậu... Trước mắt tuyệt đối không thể chỉ dựa vào lời nói một phía của Tần Thương mà đoán định sinh tử của mẹ mình. Phải cẩn thận mới được. Anh ta không phải là chiến thần Thiên Su thì sao? Tiêu thiếu gia, anh ấy đã từng cứu tôi một mạng. Cậu dám sỉ nhục anh ấy? Sương tổng, ngài bớt giận. Là tôi thiển cận nên mới đắc tội Tiêu thiếu gia. Mong ngài đại nhân đại lượng. Sương tổng, ngài có lòng khoan dung, đừng chấp nhặt với chúng tôi. Xin lỗi Tiêu thiếu gia, nếu không thì tôi không ngại khiến cho Tần gia các người phá sản đâu. Chuyện này gì nữa? Không hiểu lời Sương tổng nói sao? Tiêu thiếu. Tiêu Minh, mày không biết lớn nhỏ. Cút. Tiêu thiếu, tôi thấy cậu nóng tính ghê. Hay là tiểu đệ dẫn cậu đi hạ hỏa? Nói, cái áo dính máu này từ đâu ra? Cái này là người khác gửi tới. Còn những thứ khác tôi thật sự không biết. Không biết. Nếu tao mà điều tra ra có liên quan đến mày, tao sẽ không tha cho mày đâu. Vân Lam, đi theo anh. Chuyện là như vậy đó. Lúc anh rời khỏi cục diện, Vương Hạo dùng khoản nợ trước đây của chúng ta để uy hiếp, bắt em phải giao toàn bộ sản nghiệp Diệp gia cho hắn để trừ nợ. Sau đó thì chiếm đoạt luôn, không trả lại sản nghiệp Diệp gia. Hắn thân là cậu anh, vậy mà lại cướp sản nghiệp của người nhà. Sau đó Tần Thương xuất hiện, lấy danh nghĩa giúp em trả nợ, để thao túng tập đoàn Diệp thị. Sau đó thì xảy ra một loạt chuyện như vậy. Em yên tâm,
Những gì em đã mất trong những năm này, anh sẽ giúp em lấy lại hết. Không, dù có nhiều tiền đến đâu, cũng không thể đổi lại được mẹ. Tiêu Minh, em không trách anh. Em chỉ hận bản thân mình không có năng lực bảo vệ tốt cho mẹ. Anh cầm số tiền này, rời khỏi Lạc Thành đi. Chuyện hôm nay ầm ĩ như vậy, Tần Thương sẽ không tha cho anh đâu. Hiện vẫn chưa biết mẹ còn hay mất. Anh sẽ cố gắng hết sức tìm lại mẹ. Tần thiếu. Tiêu Minh trong 3 năm này, tư liệu hoàn toàn trống không. Không điều tra ra được gì cả. Chắc là đi đến nơi khác, lăn lộn vài năm thôi. Có điều, hắn ta quen biết Sương Tổng. Tôi thấy chúng ta vẫn là đừng nên đắc tội. Đồ hèn hạ. Bây giờ ông nhận thua, là ngay cả sản nghiệp Diệp gia cũng trả lại cho bọn chúng sao? Không, không có. Ngài bớt giận. Nó có giỏi đến đâu thì có giỏi bằng bố tôi không? Công khai không được thì mình chơi lén. Còn nữa, tôi thấy quan hệ giữa Tiêu Minh và Tiêu Sương không bình thường. Ông đi hỏi cái bà già kia xem. Vâng. Cút vào trong. Có phải chị báo tin cho chúng nó không? Vương Hạo. Chị không có. Đến khi nào tôi mang đầu của Tiêu Minh đặt trước mặt chị thì chị đừng có hối hận. Cái gì? Ý em là nói Minh Nhi sẽ trở lại sao? Tên phế vật đó trở về thì sao chứ? Nó cũng phải đi đời thôi. Vương Hạo, chị xin em, hãy tha cho Minh Nhi đi. Nó là cháu ruột của em đó. Chiến thần, không hay chuyện rồi. Xảy ra chuyện gì? 2 hôm trước phái người đi điều tra về việc bác gái mất tích, tất cả đều mất tích rồi. Cái gì? Tạm thời ngừng hành động. Phái đội quân Thiên Su cử trinh sát chuyên trách đi điều tra. Tần gia này không đơn giản đâu. Vâng. Đúng rồi. Cô đi thu mua công ty Vương gia cho tôi. Báo thù phải từng bước một. Bắt đầu từ tên Vương Hạo nhu nhược này trước. Vâng. Cháu tìm tôi chỉ vì chuyện này thôi sao? Nói cho cháu biết, cái gọi là sản nghiệp Diệp gia của cháu cũng là do một tay chị tôi gây dựng nên. Tôi là em trai của chị ấy, thừa kế gia sản của chị ấy thì sao? Đồ vô sỉ. Rõ ràng là bày kế hãm hại cháu. Hãm hại thì sao? Cháu có thể để cho tên chồng phế vật kia của cháu đến đánh tôi này. Tôi muốn xem thử xem, với đồng lương vài nghìn một tháng của nó, lấy gì mà đấu với tôi. Nếu đã như vậy thì đừng trách cháu không nể tình mà lôi cậu ra tòa. Cả Lạc Thành này đều nghe theo Tần thiếu. Cháu lấy gì mà đối chọi với tôi? Cháu vẫn nên ngoan ngoãn đi hầu hạ Tần thiếu đi. Biết đâu hắn ta đại phát từ bi. Cậu. Đây là chứng cứ Tần thiếu bỏ vốn đầu tư khi Diệp gia đối mặt với nguy cơ phá sản. Nếu cháu không muốn đến căn nhà cũ cuối cùng mà mẹ cháu để lại cũng không còn thì ngoan ngoãn đi theo tôi. Vương Hạo, cậu không phải là người. Nếu không phải tại cậu thì Tần Thương hắn làm sao có thể. Mày nói nhiều quá đấy. Mày không đi thì cứ chờ trắng tay đi. Còn tưởng là cái thứ phế vật Tiêu Minh kia có thể giúp được gì cho mày sao? Vương Hạo, cậu đúng là tốn công tốn sức để lấy lòng Tần Thương đấy. Cháu nói cho cậu biết, dù thế nào đi nữa cháu cũng không quay lại. Được thôi. Vậy thì hy vọng mẹ mày bình an vô sự. Cái gì? Mẹ cháu còn sống? Vương Hạo, cậu rốt cuộc muốn làm gì? Cút đi. Tao hỏi lại mày một lần nữa, đi hay không? Tiêu Minh, xin anh hãy tha thứ cho em. Được, cháu đi theo cậu. Tôn thượng, tôi đã thu mua 6 thành cổ phần của Vương thị. Tốt. Lần trước bảo cô phái người theo dõi sát sao Tần gia, có tiến triển gì không? Nếu có tình huống khẩn cấp, họ sẽ báo cáo cho tôi. Nhận cuộc gọi đi, xem có phát hiện gì không.
Báo cáo đặc sứ, chúng tôi phát hiện ra Diệp tiểu thư bị Vương Hạo bắt về Tần gia rồi. Cái gì? Chẳng phải đã phái người chuyên trách trông coi Diệp Vân Lam sao? Sao còn có thể xảy ra tình huống này? Chiến thần bớt giận, là thuộc hạ trông coi không nghiêm. Tôn thượng, đây là sự thất trách của tôi, xin người hãy trừng phạt. Đứng lên đi. Thuộc hạ không dám. Tôi bảo cô đứng lên. Đây không phải Bắc Cương, các người sơ suất cũng khó tránh khỏi. Huống chi Vân Lam cũng gọi là thông minh. Nhưng chỉ lần này thôi. Nếu còn lần sau, tuyệt đối không tha thứ. Dạ. Tần Thương, Vương Hạo, các người chán sống. Mau uống với Tần thiếu một ly. Diệp Vân Lam, nếu cháu không phải là cháu gái cậu, chuyện hầu hạ Tần thiếu tốt như vậy, sao có thể đến lượt cháu? Vương Hạo, cậu là đồ súc sinh. Cậu nhất định phải đẩy cháu và Tiêu gia vào đường cùng sao? Mày thật là ngoan cố. Không phải tao, gia tộc Tiêu đã sớm phá sản rồi. Lẽ nào trong lòng mày vẫn còn tên phế vật kia? Không sao, qua đêm nay cô ta là người của ta, không cần phải có bất cứ liên hệ gì với tên phế vật đó nữa. Chuyện hôn lễ lần trước bị trì hoãn, để tôi đi giúp ngài thu xếp trước. Cút. Tần Thương, ngươi chán sống rồi. Súc sinh, tiểu tử Tiêu gia, mày muốn tạo phản hả? Hôm nay nếu mày dám làm loạn, tao sẽ khiến Tiêu gia mày từ nay về sau biến mất hoàn toàn. Tiêu Minh, em tỉnh rồi, chúng ta đi thôi. Gây chuyện rồi muốn đi? Đâu có dễ vậy. Thằng phế vật mày mở to mắt ra nhìn cho rõ. Đây là hợp đồng ta mua lại Tiêu gia đấy. Bây giờ chỉ cần một câu nói của tao, gia tộc mày sẽ bị diệt vong ngay lập tức. Dám đánh tao? Vương Hạo, Tiêu gia này không thể giữ lại được nữa rồi. Tiêu Minh, anh đi đi. Anh đến đây làm gì? Vẫn là cháu gái ta hiểu chuyện. Thằng nhãi danh mày còn không cút đi. Thật sự muốn Vương gia ta ra tay sao? Vương gia là cái thá gì? Mày là nhân vật lớn nào chứ? Vương gia động ngón tay là có thể nghiền nát mày rồi. Hôm nay tôi nhất định phải xem Vương thị một ngón tay nghiền nát tôi như thế nào. Sao? Tùy tiện lấy một tờ giấy rách. Hợp đồng thu mua tập đoàn Vương thị. Cái gì? Cái này không thể nào. Tiêu Minh, xem ra mấy năm nay mày lăn lộn bên ngoài, trí thông minh càng ngày càng thấp rồi. Làm giả hợp đồng là phải ngồi tù. Lâm tổng, đừng gọi tôi Vương Hạo. Cậu đã chọc vào người không nên chọc rồi. Kể từ hôm nay, cậu bị tập đoàn Vương thị khai trừ. Cái gì? Cái này, rốt cuộc mày đã làm gì vậy? Vẫn chưa sáng mắt hả? Trên hợp đồng đã ghi rất rõ ràng. Vân Lam, chúng ta đi. Nhưng đừng sợ, nếu bọn họ còn làm loạn nữa, anh không ngại để Sương tổng dẹp bọn họ một mẻ luôn. Mày The film was translated and narrated by M Media. Tần thiếu, giúp tôi với. Giúp ông? Ông còn có tác dụng gì?
Còn giá trị lợi dụng sao? Tần thiếu, ngài cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Vậy Tiêu Sương đã đi đến bước đường này rồi, không thể nào vì một thằng nhãi danh như vậy mà đắc tội với chúng ta đến mức không thể vãn hồi. Liên quan gì đến tôi? Tôi nói cho ông biết, trong vòng 1 ngày tôi không thấy được Diệp Vân Lam thì ông cút khỏi Lạc Thành. The film was translated and narrated by M Media. Tiêu Minh, là do các người ép tôi. Chỉ cần có được cổ phần còn lại của Tiêu gia thì có thể hoàn toàn nắm giữ Tiêu gia. Bắt Diệp Vân Lam về. Chị ký hay không ký? Em là em trai ruột của chị đó. Sao em có thể làm em trai ruột của chị? Tôi còn thấy mất mặt. Tôi nói cho chị biết, tôi không có thời gian lãng phí với chị. Hôm nay nếu không ký thì chị cứ chờ Diệp Vân Lam bị huấn luyện thành người hầu đi. Ký đi, nếu không thì tự gánh lấy hậu quả. Cái đồ già này cũng coi như còn chút giá trị. Vương Hạo, coi như chị cầu xin em, chuyện này qua rồi. Vân Lam, em còn yếu lắm, uống chút canh đi. Anh đừng lo cho em nữa. Tần Thương bọn họ mà báo thù thì hậu quả rất nghiêm trọng. Em tin anh đi, tất cả mọi chuyện anh sẽ sắp xếp ổn thỏa. Tiêu Minh, anh sắp xếp cái gì? Em biết quan hệ của anh và Sương Tổng rất tốt, nhưng cô ấy sẽ luôn giúp anh sao? Không đâu. Mẹ bây giờ còn chưa biết ra sao. Em không thể để anh cũng bị đe dọa. Chưa biết ra sao? Em biết những gì rồi? Không có gì. Bây giờ Tần gia đã leo lên được tập đoàn Thiên Su, thế lực như mặt trời ban trưa. Chỉ dựa vào chúng ta không đối phó được đâu. Mấy ngày nay, cảm ơn anh. Chẳng phải chỉ là hợp tác với tập đoàn Thiên Su thôi sao? Anh sẽ lấy được ngay thôi. Tiêu Minh, anh đừng suy tâm vọng tưởng nữa. Quan hệ của Sương Tổng với anh tuy tốt, nhưng đó là dự án cả 100 tỷ đó. Nói lấy là lấy được sao? Bao nhiêu năm rồi anh vẫn thích nói khoác lác. Còn nữa, anh rút hết những người giám sát em đi. Em không thích. Anh, chuyện của Tiêu gia anh cũng không cần lo, em sẽ giải quyết. Nhưng mà nếu anh còn không rời khỏi Lạc Thành, e là không đi được nữa. Tiêu Minh, coi như em cầu xin anh. Anh đi đi, đừng vì em mà lỡ dở bản thân. Vân Lam, em là người phụ nữ của Tiêu Minh anh sẽ không bỏ rơi em đâu. 3 năm nay những gì anh đã mất, anh sẽ lấy lại hết. Chiến thần, đây là hợp đồng lớn nhất với Tần thị, bây giờ đã bị hủy bỏ, đổi đối tác hợp tác thành Tiêu gia rồi. Hôm đó nghe Vân Lam nói, tôi luôn cảm thấy Tần thị vẫn còn không ít bí mật. Cô để ý nhiều hơn nhé. Vâng. Vương Hạo, cậu mà còn như vậy nữa, không sợ Sương Tổng gây phiền phức cho cậu sao? Diệp Vân Lam, chẳng lẽ mày cũng cảm thấy Tiêu Minh chẳng qua chỉ là tên cặn bã chỉ dựa dẫm phụ nữ thôi sao? Tốt nhất mày vẫn nên xem. Đây chính là hợp đồng chuyển nhượng cổ phần của Tiêu gia. Cái gì? Vương Yến, các người, rốt cuộc các người đã làm gì mẹ tôi? Không làm gì cả, chỉ là trong vòng 3 ngày, nếu cô không đính hôn với Tần thiếu, hậu quả tự gánh. Cậu, có phải tôi mà theo hắn thì hắn sẽ không làm hại mẹ tôi và Tiêu Minh nữa không? Xem biểu hiện của mày. Được, tôi đi với các người. Tần thiếu, lần này tôi để người ở bên ngoài canh chừng, đảm bảo không ai đến phá hỏng chuyện của ngài đâu. Lần này làm tốt lắm,
sau này cố gắng làm việc. Vâng, cảm ơn Tần thiếu. Qua đây, cởi quần áo ra dùng tôi. Nhanh lên. Mày là một tên lang thang, đến đây làm gì? Cút đi. Cho các người một cơ hội. Đừng ép tôi động thủ. Tao muốn xem mày là một tên phế vật có bản lĩnh gì. Lên hết cho tao. Tiêu Minh, đừng làm loạn. Nếu như mày dám phá hỏng chuyện của Tần thiếu, tao... Lê ma lê mê. Tần Thương, mày chán sống. Mày còn dám đến. Hôm nay tao không tha cho mày. Nếu mày đã chán sống, tao sẽ chịu ý mày. Không muốn tiêu gia diệt vong thì buông tao ra. Mày còn gì muốn nói không? Mày động thủ với tao, đừng hối hận đấy. Tiêu Minh, anh dừng tay cho em. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào mày là tên lang thang mất nhà. Mở to mắt của mày ra mà nhìn cho rõ. Tiêu gia sau này sẽ là của tao. Vương Yến, súc sinh. Mẹ tao đâu? Nói. Yên lặng chút đi. Mấy ngày nay không phải mày rất ngông cuồng sao? Tao nói cho mày biết, nếu bây giờ mày quỳ xuống cầu xin tao rồi tự phế bỏ hai tay, mày còn có cơ hội gặp mẹ mày một lần. Cậu đừng động vào anh ấy. Có gì thì động tôi này. 3 năm nay dù sao tôi cũng đã quen rồi. Vân Lam, em là người phụ nữ của anh. Sao anh có thể hạ thủ với em được? Anh còn thương em không hết nữa là. Ngược lại là thằng nhóc mày, vừa về Lạc Thành đã gây phiền phức cho tao. Bây giờ mày trầu trời đi, tao có thể tha cho mẹ mày một mạng. Tần Thương, mày có tư cách gì ra lệnh cho tao? Mày là cái thá gì? Dám lớn tiếng với Tần thiếu. Tần thiếu ngay cả việc hợp tác của tập đoàn Thiên Xu đều đã thu xếp xong rồi. Coi lại mày xem, không một xu dính túi. Một thằng bần tiện hôi hám. Tập đoàn Thiên Xu là một con cá mập thương mại, anh không đối phó được đâu. Đi thôi. Vẫn là vợ tao hiểu chuyện. Còn không mau cút đi. Cầm số tiền này cút khỏi Lạc Thành, nếu không tao sẽ cho mày thăng thiên. Chút tiền này để làm tiền mai táng cho mày đi. Hơn nữa, tập đoàn Thiên Xu khi nào ký hợp đồng với Tần gia của mày vậy? Chuyện của chúng ta và tập đoàn Thiên Xu để cho loại vai nhỏ như mày có thể bàn luận sao? Thật là nực cười. Thật sao? Vậy thì từ hôm nay trở đi, hợp tác của tập đoàn Thiên Xu và Tần gia hủy bỏ. Tiêu Minh, em biết anh là vì tốt cho em, nhưng chuyện này căn bản là không thể nào. Chờ đó mà xem. Chỉ dựa vào mày thôi sao? Mày cũng xứng đại diện cho tập đoàn Thiên Xu. Mày là cái thá gì chứ? Đừng ở đây mà mất mặt. Chỉ dựa vào quan hệ của Tần thiếu và Sương tổng, hợp tác này không thể hủy bỏ được. Anh ta có quan hệ gì với tôi? Sương tổng, sao ngài đến mà không báo trước một tiếng? Nhanh chóng đuổi thằng xúc sinh này đi, đừng làm vướng mắt Sương tổng. Ăn nói cho cẩn thận vào. Sương tổng, sao cô lại đánh người? Thằng Tiêu Minh đó đúng là... Còn dám sỉ nhục Tiêu tiên sinh, tôi sẽ khiến anh ở Lạc Thành không có chỗ dung thân.
Dạ. Sương tổng dạy trí phải. Các người nghe rõ đây. Theo lời Tiêu tiên sinh, kể từ hôm nay, tập đoàn Thiên Su đoạn tuyệt mọi hợp tác với Tần gia. Sương tổng, việc này Tần gia chúng tôi vì lần hợp tác này đã tốn biết bao nhiêu thời gian và tâm sức rồi. Xin cô cho Tần gia thêm một cơ hội nữa. Từ khi các người đối đầu với Tiêu tiên sinh thì nên hiểu rõ sẽ có kết cục ngày hôm nay. Nhưng thằng Tiêu Minh chỉ là đồ rác rưởi. Chính ông bày ra cái chủ ý tồi tệ này, còn dám nói xấu về Tiêu tiên sinh nửa câu tôi cho ông đăng xuất. Tiêu tiên sinh, trước đây là tôi có mắt như mù, mong ngài rộng lượng bỏ qua. Nhân lúc tôi chưa động thủ thì cút. The film was translated and narrated by M Media. Nói, rốt cuộc mày đã nhốt mẹ tao ở đâu? Tôi Tần thiếu, Tiêu Minh thế lớn, hay là cứ nhận thua trước đi. Tao nhận thua. Xưng là cao thủ võ công mà không có chút mắt nhìn nào hết. Thằng Tiêu Minh tính là cái thá gì, dám sỉ nhục tao. Đi đến Nam Giao. Lăn đến đó. Tần Thương, tôi cảnh cáo cậu đừng làm bậy. Bà, cái đồ già lì lợm. Con trai bà làm chuyện xấu thì bà trả giá thay nó đi. Nếu bà lo cho tính mạng của mình thì nói cho tôi biết bảo vật ở đâu. Nếu không thì ngày này năm sau là ngày giỗ của bà. Mật bảo có thể phù hộ Tiêu gia ta 10 đời thái bình. Một khi đưa ra, hậu quả khó lường. Cậu xử tôi đi. Nếu bà đã muốn đi đời thì tôi cho bà tọa nguyện. Đào nhanh lên. Tần Thương, dừng tay. Minh Nhi. Không ngờ Vương Hạo nhanh vậy đã khai rồi. Tiêu Minh, chuyện giữa hai ta chưa xong đâu. Hai người các người xử hắn cho tôi. Chính là thằng nhãi này dám đắc tội Tần thiếu gia chúng ta. Làm chó thì nên ngoan ngoãn cụp đuôi lại. Tao cho mày đi đời. Mẹ. Mẹ. Mẹ tỉnh rồi. Lam Nhi. Mẹ. Thật sự là các con sao? Là tụi con đây. Minh Nhi, chút canh này không sưởi ấm được lòng người đâu. Mẹ, mẹ làm sao vậy? Không khỏe ở đâu? Mẹ bị bệnh chút thôi, không sao đâu. Nhưng cứ nghĩ đến còn chưa có cháu nội cháu ngoại để bế thì lòng này lạnh lẽo lắm. Mẹ, lúc này mẹ đừng có đùa, khiến người ta lo lắng đấy. Anh. Thằng nhóc con này sao giống ba con vậy? Đúng là đầu gỗ. Trước kia hai con vừa định đi đăng ký kết hôn, con đã biến mất không thấy bóng dáng. Minh Nhi, ba mẹ Vân Lam mất sớm, cả đời nó không nơi nương tựa. Cuối cùng gặp được con mới coi như tìm được bến đỗ. Lam Nhi, 3 năm. Bây giờ là thời đại nào rồi? Đâu ai có thể chỉ dựa vào một câu hứa suông mà đợi con 3 năm. Nếu con dám bắt nạt Vân Lam, mẹ không tha cho con đâu. 3 năm này quả thật là nợ Vân Lam quá nhiều. Con sẽ đối tốt với cô ấy.
Con lại đây. Mẹ nói cho con nghe một chuyện quan trọng. Mật bảo Tiêu gia ở Nam Giao, không xa mộ địa Tiêu gia, được đựng trong một cái hộp tử kim. Mật bảo Tiêu gia rốt cuộc là cái gì? Tại sao nhiều người muốn nó như vậy? Bây giờ đi xem thử thì sẽ biết. Đúng rồi mẹ. Mẹ chú ý giữ gìn sức khỏe, đừng đi lung tung. Miêu cương cổ độc của Tần gia. Mẹ không sống được bao lâu nữa. Minh Nhi, mẹ thật muốn nhìn thấy con kết hôn. Vân Lam, vừa rồi lúc mẹ nói đến chuyện bế cháu nội cháu ngoại, tại sao anh lại rút tay ra? Em nghe anh nói. Em không nghe. Thật ra anh... Em đã nói là em không nghe mà. Anh... Chuyện cứ như vậy đi. Chúng ta vẫn nên đi xem mật bảo trước đi. Vâng. Rõ ràng là ở đây mà. Sao tìm lâu vậy vẫn không thấy? Chồng ơi, anh mau lại đây xem này. Em gọi anh là gì? Mau qua đây xem bên này có đồ này. Anh xem nào. Là cái này sao? Vợ, em giỏi thật đấy. Nhanh vậy đã tìm thấy rồi. Đừng có mà dẻo miệng nữa. Mau mở ra xem đi. Trống không? Sao lại trống không được? Có khi nào bị người ta trộm mất rồi không? Mẹ nói lúc đó đã phái cao thủ Tiêu gia giấu ở đây. Chắc là không ai biết đâu. Hơn nữa cao thủ Tiêu gia đều mất mạng trong trận tai họa đó rồi. Rốt cuộc là ai có năng lực như vậy? Ba, anh ta trông giống như là chiến thần sứ giả của Thiên Su chiến thần. Trang Nhã. Vậy thì cứ theo dõi sát sao vào. Với năng lực của chúng ta không đối phó được chiến thần, nhưng đối phó một chiến thần sứ giả thì dư sức. Xem ra chỉ có thể để Tiêu Xương đi tìm xem sao. Chuyện này chắc chắn với việc Tiêu gia bị diệt môn có liên quan rất lớn. Ai ở đó? Hỏng rồi. Mẹ sẽ không gặp nguy hiểm chứ? Vậy chúng ta mau về thôi. Mẹ. Hỏng rồi. Đây là thiên hạ độc thủ, miêu cương cổ độc. Vậy phải làm sao bây giờ? Em ra ngoài trước đi, để anh chữa trị cho mẹ. Mẹ đừng cử động, mẹ cứ nghỉ ngơi cho khỏe. Minh Nhi, cái này. Mẹ thành thật nói cho con biết, miêu cương cổ độc này là ai hạ? Có phải Tần Thương không? Thằng súc sinh. Tần Thương, nhất định tao phải lấy mạng của mày. Minh Nhi, đừng để cơn giận làm mù mờ đầu óc. Chỉ riêng một mình Tần gia, con nghĩ rằng có thể lấy ra được miêu cương cổ độc không? Mẹ, ý của mẹ là sau lưng hắn có người. Các người đừng nói chuyện cổ độc này nữa. Mẹ bây giờ như vậy vẫn là tìm thuốc giải đi. Mẹ, Vân Lam nói đúng. Khoảng thời gian này cứ để cô ấy chăm sóc mẹ cho tốt. Con đi tìm thuốc giải. Chiến thần, theo điều tra 3 ngày sau Lạc Thành sẽ có một buổi đấu giá. Bên trong có lẽ sẽ có thuốc giải miêu cương cổ độc.
Ngoài ra, cô hãy điều tra giúp tôi mảnh đất ở Nam Giao, dữ liệu giám sát trong 2 ngày qua, xem có người nào đáng ngờ không. Ý của chiến thần là Nam Giao đã xuất hiện, hung thủ diệt sát Tiêu gia. Không rõ, nhưng tối hôm qua tôi luôn cảm thấy có người đang theo dõi tôi. Thuộc hạ nhất định sẽ điều tra rõ ràng cho chiến thần. Đúng rồi, vụ án Tiêu gia bị diệt môn có tiến triển gì không? Có. Chiếc áo máu của dì Tiêu lúc trước không phải do Tần gia gây ra. Thứ đó đến từ Kinh Đô. Kinh Đô. Vậy năm đó tôi chinh phạt Bắc Cương, đắc tội không ít hào môn Kinh Đô. Vậy thuộc hạ sẽ điều tra kỹ lưỡng những hào môn ở Kinh Đô đó. Chiến thần, đây là tiền mua thuốc giải. Được. Đậu phộng, Trang gia lại dám chơi tôi. Cái áo máu trước đó đều là do bọn chúng sắp xếp. Ngài là tuyến dưới của Trang gia, bọn chúng không có lý do để đối phó với ngài chứ. Lần này tôi nghe ngóng được từ tin tức bên lề, Trang gia chuẩn bị tổ chức một buổi đấu giá. Ý của ngài là nếu Trang gia đã bất nhân thì đừng trách tôi bất nghĩa. Nhất định phải ở buổi đấu giá của họ làm cho ra trò Tần thiếu anh minh. Nếu không, họ sẽ thực sự nghĩ rằng chúng ta là những kẻ mềm yếu. Trang Văn Lâm, điều tra thế nào rồi? Đã xác định được ai là chiến thần sứ giả của Thiên Su chiến thần chưa? Ba, từ khi có tin tức từ Bắc Cương báo về, nói sau khi chiến thần biến mất, người dưới trướng vẫn luôn điều tra. Trong khoảng thời gian đó, Bắc Cương đã có tổng cộng hơn 10 vạn người xuất cảnh. Hiện tại sàng lọc còn lại khoảng hơn 10 người. Tốt. Đặc biệt là Tiêu Minh ở Lạc Thành, hình thức và tác phong của hắn ta rất giống sứ giả của chiến thần. Dựa theo những manh mối trước đây, chúng ta đã điều tra ra chiến thần sứ giả sở hữu một chiếc thẻ ngân hàng đặc biệt. Chỉ cần ai trong 10 người này dùng đến thì về cơ bản chúng ta có thể xác định được ai là chiến thần sứ giả. Làm tốt lắm. Đúng rồi, nhớ gây áp lực cho nhà họ Tần. Dạo gần đây họ hơi nháo. Tại sao? 2 năm trước, có muốn để nhà họ Tần trở thành gia tộc đứng đầu Lạc Thành không? Đương nhiên muốn. Không biết Trang tổng có cao kiến gì? Tôi không muốn Tiêu gia tồn tại. Đặc biệt là Vương Yến. Không nên hỏi thì đừng hỏi. Còn một việc nữa, đem tất cả bảo vật cướp được trước đây bán hết đi. Hành động lần này cần không ít vốn. Được, vậy con sẽ sắp xếp trong 2 ngày này. Hôm sau, hai người này sớm muộn gì cũng phải tiễn bọn họ trầu trời. Mọi người đều đã đông đủ cả rồi. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Món đồ siêu tầm đấu giá đầu tiên của ngày hôm nay, Thiên Vận Tán. Giá khởi điểm 1 triệu. Mỗi lần tăng giá không được ít hơn 50 vạn. Cái gì? Thiên Vận Tán? Đó chẳng phải là loại thuốc kỳ diệu chữa trị cổ độc của Miêu Cương sao? Chẳng lẽ Trang gia không biết chúng ta đã hạ loại độc này cho Vương Yến sao? Bọn họ nhất định là cố ý. Không được. Nếu thứ này bị Tiêu Minh có được thì hoàn toàn hết hy vọng lấy được mật bảo của Tiêu gia rồi. Nhất định phải đấu giá. 3 triệu, 4 triệu, 10 triệu. Tiêu Minh, mày chỉ là một thằng nghèo rớt mồng tơi, lấy đâu ra 10 triệu? Đúng vậy, ai ở Lạc Thành mà không biết Tiêu gia các người đã sớm bị diệt rồi. Mày đang giả bộ cái gì? Thằng nhãi danh, nếu mày thực sự muốn thứ này thì quỳ xuống dập đầu 2 cái cho tao. Có lẽ tao sẽ nhường lại cho mày. Tôi trả 11 triệu, 15 triệu, 16 triệu. Chỉ hơn mày một chút giá là có thể lấy được thứ mày muốn. Rất đáng đấy. 30 triệu. Tao thấy thằng nhóc mày điên rồi. 30 triệu. Có phải mày bán mẹ mày rồi không? Hay là nói mày để Diệp Vân Lam ra ngoài bán thân rồi? Hai người các người còn nói thêm một câu nữa, tôi sẽ không ngại tiễn hai người đi luôn đâu. Tứ chi phát triển, đầu óc đơn giản, không cần nhiều lời với hắn. Bảo vật này tôi trả 40 triệu. 100 triệu. Cái gì? 100 triệu? Anh điên rồi có phải không? Nếu mày có thể đưa ra 100 triệu, tao sẽ quỳ xuống đổi họ theo mày. Ban tổ chức, tôi thấy thằng nhóc này đang gây rối. Tôi muốn kiểm tra tài sản của nó.
Quý ngài đây, xin ngài xuất trình chứng minh. Nếu không thì xin mời rời khỏi nhà đấu giá của chúng tôi. Kiểm tra đi. Cái này, thẻ đen siêu cao cấp phiên bản giới hạn toàn cầu. Người sở hữu loại thẻ đen này không giàu thì cũng sang. Sao có thể ở trong tay loại tiểu tử nghèo hèn như mày? Xem ra bà đã đoán không sai. Không đúng, chắc chắn thẻ đen này của hắn là giả. Kiểm tra tài chính. Đừng hòng dùng một cái thẻ rách mà ở đây làm bộ. Tiểu tử, dám đến đây gây sự, muốn mất mạng phải không? Trong thẻ của mày e rằng đến 1 đồng cũng không có chứ gì. Quý ngài đây, xin xuất trình thẻ của ngài. Thẻ đen này là đặc hữu của sứ giả chiến thần. Xem ra người này chính là sứ giả chiến thần. Trang tỷ, chị phải nhìn cho rõ đấy. Đừng để cho mấy người tạp nham trà trộn vào đây. Có những người sinh ra đã là số tiện, chỉ biết làm mấy chuyện trộm gà bắt chó. Cầm miệng. Trang tỷ, thẻ đen của quý ngài này là hàng thật giá thật. Bên trong ít nhất có 10 tỷ vốn. Các người dám nghi ngờ? Cái này, chuyện này không thể nào. Một thằng cẩu nô như mày thì biết cái gì? Vừa nãy không phải nói tôi có 100 triệu, cậu sẽ quỳ xuống sao? Mày không nghe thấy sao? Quý ngài đây là khách quý của chúng tôi. Được, tôi quỳ. Cậu đúng là một con chó ngoan đấy. Ngài Tiêu, nếu ngài cảm thấy bọn họ làm ồn đến ngài, chúng tôi có thể sắp xếp cho ngài vào phòng đấu giá dành cho khách quý, hoặc là đuổi bọn họ ra ngoài. Không cần. Có 2 con chó giữ cửa ở đây. Cảm giác này cũng không tệ. Vâng, thưa ngài. Kính thưa quý vị, tiếp theo đây là vật phẩm cuối cùng trong buổi đấu giá lần này. Vô cùng chân quý, cho dù ra toàn cầu cũng là độc nhất vô nhị, là một sự tồn tại cực kỳ hiếm thấy. Đây chính là phù giao thần thụ. Tiêu gia trí bảo phù giao thần thụ. Trang gia đúng là bảo vật này lại ở chỗ bọn họ. Tần thiếu, cái này phải làm sao đây? Đừng vội. Thứ này chúng ta nhất định phải có được, bất kể dùng biện pháp gì. Chẳng lẽ tiêu diệt Tiêu gia là do bọn chúng gây ra? Không đúng, chắc chắn còn có đồng phạm khác. Bây giờ chỉ có thể nhẫn nhịn, nhất định phải tóm gọn một mẻ mới được. Món đồ siêu tầm này giá khởi điểm 50 triệu. Mỗi lần tăng giá không được dưới 1 triệu. 100 triệu, 200 triệu. Tần thiếu, bọn họ ra giá như vậy, chúng ta căn bản không chơi lại được. Tiêu Minh bây giờ có tiêu xương chống lưng, tiền nhiều vô kể tiêu không hết. Chúng ta chỉ có thể đi đường tắt. Như vậy đi, lát nữa khi tôi mai phục Tiêu Minh, ông đi bắt Diệp Vân Lam. 500 triệu. Quý ngài đây ra giá 500 triệu. Còn ai trả giá nữa không? Vậy thì chúng ta chúc mừng quý ngài đây. Đấu giá thành công với giá 500 triệu. Đồ xúc vật, đăng xuất đi. Cút. Vương Hạo, chuyện bên ông làm xong chưa? Còn ngẩn ra đó làm gì? Xử hắn cho tôi. Nói, tại sao mày lại đến cướp bảo vật của Tiêu gia tao? Lúc trước có phải chính mày đã diệt môn Tiêu gia tao không?
Đúng thì sao chứ? Không thì sao chứ? Nếu mày dám động vào tao, tao sẽ khiến chúng nó biến mất, không ai biết xác ở đâu. Cầm đồ lên, đi theo tao. Tần Thương, tao biết những chuyện mày làm. Bây giờ, chỉ cần mày giúp tao sát hại Tiêu Minh, chắc chắn sẽ có lợi cho mày. Còn muốn tiếp tục lợi dụng tao, nợ của Tiêu gia năm xưa còn chưa tính xong đâu. Thành công nhiệm vụ cho mày 1 tỷ. 300 triệu tiền đặt cọc đã chuyển vào thẻ của mày rồi. Đã nhận 300 triệu. Tiêu Minh, đây đều là số mệnh của mày cả. Đừng trách tao. Thằng xúc sinh, mấy ngày nay mày phá hỏng bao nhiêu chuyện tốt của tao rồi hả? Tần Thương, rốt cuộc cậu muốn gì? Một lũ phế vật. Đặc sứ bớt giận. Hôm đó chiến thần, hệ thống định vị trên người đều bị vô hiệu hóa. Chúng tôi hiện nay Bắc Cương chiến loạn nổi lên lần nữa. Một khi chiến thần mất tích, Long Quốc sẽ không còn ngày yên bình. Những chuyện này biết đâu là gian tế của nước khác đang gây rối. Nếu có gian tế gây rối, chúng tôi liều mạng tiêu diệt. Bây giờ, việc quan trọng nhất là tìm được chiến thần, lập tức khởi động vệ tinh thiên nhãn. Trong vòng 1 tiếng, tôi nhất định phải có được vị trí chính xác của chiến thần. Vâng. Tiêu Minh, tao nói một thằng nghèo rớt mồng tơi như mày tranh giành Diệp Vân Lam với tao làm gì? Tao làm tao chịu. Thả mẹ tao và Diệp Vân Lam ra. Tần Thương, anh dừng tay lại. Anh dừng tay lại đi. Diệp Vân Lam, nếu cô đã nóng lòng như vậy, vậy lát nữa tôi sẽ xử lý cô trước. Tiêu Minh, đến nước này tao cũng không giấu giếm gì nữa. Kẻ sát hại cả nhà Tiêu gia, mày chính là tao. Báo, bẩm báo đặc sứ, đã tìm được vị trí của chiến thần. Lập tức triệu tập Thiên Su Quân theo ta xuất chiến. Dám cản trở Tần thiếu gia làm việc, không biết lượng sức mình. Vân Lam, ký vào giấy chứng nhận kết hôn này đi. Tôi ký. Một đám kiến cỏ, sao dám ngông cuồng như vậy? Đưa đi hết. Ngoài ra, 2 người các cậu đưa bác gái đến bệnh viện. Ai vậy? Dám phá chuyện tốt của tao? Tiêu đặc sứ. Chào Tiêu đặc sứ. Sao ngài lại đến đây? Tiêu, dám mưu hại chiến thần, sống đến phát chán rồi sao? Tiêu đặc sứ, không phải chúng tôi. Đây là hiểu lầm. Chúng tôi không ngờ ngài lại đến. Nếu tôi đến chậm một bước nữa thì cái tôi thấy là thi thể của chiến thần rồi. Tiêu đặc sứ, hắn chỉ là một người bình thường, sao có thể là chiến thần? Anh ta thân phận gì? Cậu xứng biết sao? Tôi nói anh ta là chiến thần thì chính là chiến thần. Cậu dám phản đối? Không dám. Nhưng hắn bây giờ chẳng phải vẫn còn sống sao? Đây chỉ là một chút mâu thuẫn nhỏ giữa chúng tôi, không cần Tiêu đặc sứ nhúng tay vào. Lấy răng trả răng, lấy mắt trả mắt. Hôm nay các cậu đã làm gì Tiêu gia? Chúng tôi trả lại đầy đủ. Lên cho tôi. Đừng mà. Đau. Tay của tôi. Tiêu đặc sứ tha mạng. Chúng tôi sai rồi, tha mạng. Dừng lại. Tiêu đặc sứ tha mạng. Chúng tôi biết sai rồi. Xin lỗi, tôi có ích gì? Người bị đánh đâu phải là tôi. Tiêu chiến thần. Tôi tuyệt đối không có lần sau. Đúng, là chúng tôi có mắt như mù, không biết Thái Sơn, chỉ là nhất thời hồ đồ. Bắt cóc người nhà của ngài, đắc tội với ngài. Tiêu gia gia, ngài bớt giận.
Ngài bớt giận, Tiêu gia gia. Tao bớt giận. Lúc trước mày làm những chuyện với mẹ và Vân Lam, chỉ bằng một câu xin lỗi của mày là có thể giải quyết sao? Cút. Cháu gái lớn, đánh hay lắm. Là cậu không tốt. Cô ở ngoài này canh chừng, có chuyện gì lập tức nói với tôi. Ngài cẩn thận. Những việc bọn mày đã làm trước đây, hôm nay trả lại cho bọn mày từng chút một. Tiêu Chiến Thần, xin ngài, hãy để chúng tôi đi đi. Muốn đi? Chỉ bằng mấy câu xin lỗi giả tạo của bọn mày? Không dám. Nhưng hãy nể mặt, là người một nhà. Ai là người một nhà với ông? Ông không xứng. Nói thế nào đi nữa, tôi đối với Diệp gia không có công lao, cũng có khổ lao. Chẳng lẽ đây là thái độ nhận lỗi của ông sao? Là tôi không đúng. Tôi không nên chiếm tài sản Tiêu gia. Tôi không nên ngược đãi cháu gái và chị gái tôi. Là tôi không đúng. Kế hoạch thất bại, giúp tôi với. Ông làm việc xấu tày trời, trời đất khó dung. Thật là khẩu khí lớn. Người đâu? Lên cho tôi. Bất chấp mọi giá, đoạt lấy bảo vật Tiêu gia. Tiên sinh Tiêu, mấy tên tép diêu này, để tôi. Cứ để tôi, để cô ta mở mang kiến thức về thực lực của kẻ vô công dỗi nghề. Chỉ có thế thôi sao? Đám bảo tiêu của Trang gia đến một kẻ vô công dỗi nghề cũng đánh không lại, còn muốn cướp bảo vật Tiêu gia. Đáng ghét. Nhưng mà cậu đắc ý hơi sớm rồi. Xem ra tôi vẫn cao tay hơn một bậc. Bùa chú này rốt cuộc là từ đâu ra? Phải điều tra kỹ lưỡng mới được. Vốn dĩ tôi còn muốn tiếp tục ở bên cạnh Tiêu Minh dò la tin tức, không ngờ cậu dám khai ra Trang gia, ép tôi ra mặt. Trang tiểu thư, là Tiêu Minh ép tôi. Nếu tôi không nói, e rằng tôi sẽ là vương hạo thứ hai. Đồ bỏ đi. Dù cho ngươi có toàn thân bị liệt, có Trang gia che chở, chữa không khỏi cho cậu sao? Vâng, Trang tiểu thư nói phải. Nhưng mà có Diệp Vân Lam trong tay, tôi không tin hắn dám không đến. Tôi đi xem Diệp Vân Lam. Dám cướp vị trí của tôi, chỉ tay 5 ngón với tôi. Trang Nhã, nếu không phải có Trang gia ở đây, tôi đã sớm xử lý cô rồi. Xem ra bảo vật Tiêu gia có thể khiến Trang gia không ngừng tìm kiếm lâu như vậy. Chắc chắn là một món đồ tốt. Chẳng lẽ lại không để nhà họ Tần ta dùng? Tất cả nghe cho rõ đây. Nếu có tin tức về bảo vật Tiêu gia, tất cả đều phải báo cáo với tôi. Kẻ nào dám vượt cấp báo cho Trang gia, chắc chắn phải bị xử lý. Thay vì bị Trang gia lợi dụng như quân cờ, chi bằng tự mình cướp lấy bảo vật, để Tần gia trở thành đệ nhất thế gia Long Quốc. Mẹ làm sao vậy? 2 năm trước. Xin chào, chúng tôi là người của Hiệp hội Phụ nữ. Cô và mẹ cô có thể cân nhắc tham gia. Hiệp hội của chúng tôi ở ngay gần đây. Cô gái, cô có thể theo tôi đi xem thử. Mẹ. Vân Lam, con đi đi. Mẹ muốn yên tĩnh ở một mình. Diệp Vân Lam muốn làm bạn của Trang Nhã tôi. Cô cũng không xem lại mình được mấy cân mấy lạng. Nếu không phải vì bảo vật Tiêu gia, giữa chúng ta căn bản sẽ chẳng có chút liên quan nào. Tôi đúng là có mắt như mù. Tôi còn tưởng rằng cô tốt bụng. Chuyện năm xưa mẹ tôi mất tích cũng liên quan đến các người chứ gì. Trang gia các người sẽ gặp báo ứng. Một con đàn bà nhà quê như cô cũng xứng bản chuyện Trang gia sao? Tôi đã diễn kịch với các người đủ lâu rồi. Đợi đến khi báu vật Tiêu gia tới, cô và Tiêu gia đều xong đời. Cô
Tôi biết cô sẽ không ngoan ngoãn khai ra đâu. Vậy thì chỉ có thể khiến cô chịu đau da thịt chút thôi. Người đâu? Dạy dỗ Diệp Vân Lam đàng hoàng cho tôi. Các người muốn làm gì? Cô nói xem, tôi gửi đoạn video này cho Tiêu Minh thì liệu anh ta có thể đến kịp trước khi cô bị đánh mất mạng không? Thật may ngày đó thủ hạ của con đã bảo vệ mẹ. Nhưng mà Vân Lam cô ấy bây giờ còn không biết ra sao nữa. Minh Nhi, con đừng đi nữa. Ngồi xuống nghỉ ngơi một lát đi. Tiêu Sương vẫn đang giúp đỡ điều tra. Nhưng mà nếu cô ta muốn mật bảo Tiêu gia thì ít nhất Vân Lam sẽ không nguy hiểm đến tính mạng. Không dễ gì mẹ mới về được. Vốn dĩ muốn nhìn thấy các con tái hôn. Kết quả hết chuyện này đến chuyện khác. Vân Lam không có ở đây thì báu vật Tiêu gia có ích gì chứ? Minh Nhi, hay là chúng ta dùng báu vật để đổi Vân Lam về đi? Đây chỉ là sự khởi đầu trong kế hoạch của bọn chúng. Chỉ sợ sau khi bọn chúng có được báu vật sẽ càng không kiêng nể gì. Đến lúc đó Vân Lam sẽ thật sự nguy hiểm đến tính mạng. Tiêu Sương, Tiêu tiên sinh, đã tìm được Vân Lam ở đâu chưa? Trang gia là thân phận gì? Chúng tôi tạm thời vẫn chưa điều tra ra cô Vân Lam bị giam ở đâu, nhưng tôi đã điều tra ra nguồn gốc của thứ này. Là bùa chú bí thuật của Âm Dương Sư Đông Doanh. Bình thường sẽ không bán ra ngoài, huống chi là bán cho người Long Quốc. Tôi nghi ngờ Trang gia là thế lực bên ngoài, là gian tế ở Long Quốc. Cái gì? Thông đồng với địch là tội mất mạng. Trang gia không muốn sống nữa sao? Nhưng trước mắt vẫn chưa điều tra rõ Trang gia đã lấy được nó bằng cách nào. Cần phải điều tra thêm. Nhất định phải điều tra rõ. Nếu Trang gia thật sự là gian tế của địch quốc mà còn có thế lực lớn như vậy ở Long Quốc, vậy thì hậu họa khôn lường. Vâng. Cậu còn không mau đến? Mặc kệ, lập tức xuất phát đến Trang gia. Dù phải đào 3 thước đất cũng phải cứu Vân Lam ra. Đến sớm vậy. Báu vật mang đến chưa? Còn không mau giao ra đây. Mau thả Diệp Vân Lam ra. Nếu không thì... Nhóc con, tôi thấy cậu căn bản còn chưa hiểu rõ tình hình đâu nhỉ? Mọi người đều biết rõ nhau cả. Tiêu gia căn bản không thể đối đầu với Trang gia. Chẳng lẽ cậu thật sự muốn lấy trứng trọi đá sao? Nói toàn lời thừa. Tôi nói cho các người biết, nếu hôm nay Trang gia còn không giao Diệp Vân Lam ra đây, đừng trách tôi không khách khí. Tiêu Minh, cậu chẳng qua chỉ có thể đánh vài tên bảo vệ, vệ sĩ, nhưng đối phó với cao thủ ẩn thế thật sự, cậu còn kém xa. Chỉ dựa vào tên phế vật như cậu còn muốn gây sóng gió gì nữa? Chờ tới số đi. Thật sao? Vậy thì cứ xem. Chuyện gì xảy ra vậy? Hắn đã làm gì vậy? Đây là vi áp. Hắn không phải người bình thường. Chiêu vừa rồi còn chưa đến 1/10 thực lực của tôi. Muốn đánh nhau sao? Ta, Tiêu Minh, tiếp chiêu đến cùng. Trang tiểu thư, người này công lực thâm hậu, cho dù trên toàn cầu cũng là nhân vật cấp tướng lĩnh, có thể một đánh trăm người. Vụ này vẫn nên bỏ đi. Các người vừa lâm trận đã muốn bỏ chạy, dám phá hỏng chuyện của Trang gia tôi. Trang gia có cả ngàn cách khiến các cậu sống mà chẳng khác gì địa ngục. Vợ con của các cậu, mọi người đều xuất thân từ quân đội. Các cậu muốn đi thì cứ đi. Về phần Trang gia, bọn họ đắc ý không được bao lâu đâu. Đa tả cao thủ tha mạng, cậu có thể tha mạng cho bọn họ, nhưng tôi thì không tha mạng cho Diệp Vân Lam đâu. Vậy sao? Đúng là quá ngây thơ. Vậy dùng mạng của cô đổi lấy mạng của Diệp Vân Lam, giao dịch này cô có chịu không? Coi như cậu lợi hại. Đi, đưa Diệp Vân Lam ra đây. Tiêu Minh, cũng may em không sao. Nếu không anh không tha thứ cho bản thân mình đâu. Cho dù cậu cứu được Diệp Vân Lam, cậu cũng không cứu được những người khác của Tiêu gia. Cô có ý gì? Sau này cậu tự nhiên sẽ biết. Xem ra chuyện này phải để Tiêu Sương lén vào Trang gia điều tra rõ ràng. Vân Lam, đi thôi, chúng ta về nhà. Mẹ, tụi con về rồi đây. Vân Lam, con không sao chứ? Nhiều vết thương quá.
The film was translated and narrated Không by sao, M Media. mẹ, chỉ là một vài vết thương ngoài da thôi. Như vậy mà là không sao hả? Mẹ giúp con tìm thuốc nhé. Đầu của mẹ. Sao vậy, mẹ? Mẹ không sao chứ? Mau tìm bác sĩ giỏi nhất đến đây cho tôi, ngay lập tức. Vâng. Đừng sát hại Minh Nhi. Mẹ đừng sợ, chúng con đều ở đây. Mẹ làm sao vậy? Chẳng lẽ bệnh cũ của mẹ lại trở nặng rồi sao? Có lẽ vậy. Thân thể đầy bệnh tật này của mẹ sớm đã không sống được bao lâu nữa. Tâm nguyện duy nhất của mẹ chính là nhìn thấy hai con tái hôn, hạnh phúc mỹ mãn. Mẹ, sẽ được mà, đợi bệnh tình của mẹ khỏi hẳn, con sẽ tái hôn với Vân Lam. Chúng con sẽ tổ chức một đám cưới thật long trọng, để cho tất cả mọi người đều biết Tiêu gia không phải là dễ bị ức hiếp. Diệp Vân Lam là con dâu của Tiêu gia. Ngài Tiêu, bác sĩ, mau đến xem mẹ tôi bị làm sao vậy. Trong cơ thể Tiêu phu nhân vốn đã mắc nhiều bệnh thông thường, lại trúng phải cổ độc của Mưu Cương. Thân thể của phu nhân căn bản là không thể chống đỡ được bao lâu nữa. Ngài Tiêu, xin hãy nén bi thương. Cổ thuật. Không thể nào, chúng tôi đã cho thuốc giải cho mẹ uống rồi. Thần y, vậy phải chữa trị thế nào đây? Tại sao thuốc giải lại không có tác dụng? Ngài Tiêu, quá muộn rồi. Độc đã ăn sâu vào tủy của phu nhân. Cho dù có thuốc giải cũng vô dụng. Mà bản thân phu nhân sức khỏe đã không tốt, e rằng không còn được mấy ngày nữa. Cái gì? Minh Nhi, Vân Lam, nhân lúc mẹ còn sống, các con mau chóng tái hôn đi. Đây là tâm nguyện cuối cùng của mẹ rồi. Mẹ, con nhất định con sẽ tái hôn với Vân Lam ngay. Sau đó đợi đến khi mẹ khỏe lại, chúng con sẽ tổ chức một hôn lễ long trọng nhất cho mẹ xem. Mẹ e rằng không đợi được đến ngày đó. Hiện tại, phải nhân viên công tác đến làm thủ tục tái hôn cho tôi và Vân Lam ngay. Mẹ, mẹ xem, con và Vân Lam đã tái hôn rồi. Các con nhất định phải hạnh phúc. Mẹ, mẹ tỉnh lại đi.